cười đến ngất cảnh khóc của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân không ra khỏi hiện trường nhưng lại chết cười trong khu bình luận của cư dân mạng. Này các cậu, hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn một điều siêu hài hước khiến tôi bật cười theo đúng nghĩa đen. Gần đây, trong phim có một cảnh khiến Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân khóc đến mức không thể rời khỏi cảnh đó nhưng lại gây ra một cuộc hội hè vui vẻ trong khu vực bình luận của cư dân mạng. Màn trình diễn tuyệt vời của hai diễn viên quyền lực này thật ấn tượng. Họ nhập tâm vào những cảnh khóc của mình đến mức hoàn toàn chìm đắm trong cảm xúc của nhân vật và không thể thoát ra được. Thật thú vị. Cư dân mạng của chúng tôi đã bắt đầu có sự tương tác độc đáo trong khu vực bình luận. Một số cư dân mạng nói đùa, họ khóc như thế này, nhưng tôi lại cười như một kẻ ngốc. Những người khác nói, cốt truyện này thật cảm động, tôi gần như đã khóc, nhưng cuối cùng tôi lại cười ở phần bình luận. Bầu không khí nặng nề bỗng trở nên nhẹ nhàng và vui tươi. Họ đã tạo thêm nét quyến rũ độc đáo khác cho khung cảnh bằng những bình luận vui nhộn khác nhau. Hiện tượng này không phải là một trường hợp cá biệt. Trong các bộ phim điện ảnh và truyền hình, các diễn viên thường gây được tiếng vang với khán giả bởi những cảm xúc được thể hiện cao trong nhân vật. Những tình huống tương tự đã từng xảy ra trong quá khứ, chẳng hạn như trong một cảnh nhất định trong một bộ phim điện ảnh và truyền hình nào đó, kỹ năng diễn xuất của các diễn viên quá đỉnh khiến khán giả không khỏi bật cười vì cảm động. Sự tương phản này mang lại cảm giác thưởng thức nghe nhìn kịch tính, đồng thời thể hiện chiều sâu và nền tảng vững chắc trong việc thể hiện cảm xúc của diễn viên. Trong thời đại Internet, khu vực bình luận đã trở thành một nền tảng quan trọng để khán giả giao tiếp và tương tác. Khán giả không còn thụ động tiếp nhận tác phẩm mà tham gia tích cực vào việc phổ biến, giải thích bộ truyện thông qua bình luận, truyền tiếp và tương tác. Màn trình diễn này của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân không chỉ mang tính kịch tính mà còn trở thành nguồn chế giễu và hạnh phúc cho cư dân mạng. Tất nhiên, hiện tượng này cũng gây ra một số suy nghĩ. Trong phim truyền hình, việc thể hiện cảm xúc có nên quá lố khiến khán giả thấy buồn cười. Làm thế nào để diễn viên giữ được cảm xúc chân thực và tránh diễn xuất quá mức? Những câu hỏi này không chỉ kiểm tra khả năng diễn xuất của diễn viên mà còn kiểm tra kịch bản và đạo diễn. Xét cho cùng, việc thể hiện nhân vật thành công không chỉ phản ánh diễn xuất cá nhân của diễn viên mà còn là kết quả của sự hợp tác của toàn bộ đội ngũ sản xuất và sự tương tác của khán giả. Cảnh khóc giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tuy có cảm động trong cốt truyện nhưng lại trở thành một màn ăn mừng vui vẻ trong khu vực bình luận của cư dân mạng. Kiểu tương phản và tương tác này phản ánh chính xác nhu cầu thẩm mỹ và tương tác đa dạng của khán giả hiện đại đối với các tác phẩm điện ảnh và truyền hình. Tôi hy vọng trong tương lai sẽ có nhiều cảnh như thế này trong các bộ phim truyền hình, không chỉ chạm đến cảm xúc của chúng ta mà còn mang lại cho chúng ta niềm hạnh phúc và sự cộng hưởng. Hãy cùng nhau bơi trong đại dương niềm vui này. 02. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân nối lại mối quan hệ với đội thứ hai và buổi ra mắt Đi Cùng Phượng Hoàng khá nổi tiếng. Bộ phim thần thoại Phương Đông Du Ký cùng Phượng Hoàng với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã khởi chiếu vào ngày 18 tháng 3. Theo dữ liệu liên quan, 4 tập đầu tiên chỉ kéo dài 146 phút và giá trị mức độ phổ biến trên nền tảng phát sóng đã vượt quá 28.000, lập nhiều lần đầu tiên. Với sự hỗ trợ của dàn Lâm Canh Tân Up, King Bomb, liệu Du Hành cùng Phượng Hoàng có trở thành hit? Cuộc sống mục vụ hàng ngày thật vui nhộn và đáng yêu. Walking with the Phoenix được chuyển thể từ tiểu thuyết This King is Here của thành phố văn học Tấn Giang, kể về câu chuyện của Senly, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, vua tất thương của thế giới tâm Lâm Canh Tân, người đã rơi xuống trái đất. Do bị thương sau khi bỏ trốn khỏi hôn nhân, tình cờ, cô gặp được người cuối cùng xuống trần gian, vị thần cổ đại Sinh Chư, do Lâm Canh Tân thủ vai, cả hai du hành xuyên ba cõi và chung tay bắt đầu một phương Đông. Câu chuyện tình yêu thần thoại đầy pháo hoa và sức mạnh hùng vĩ. Bối cảnh câu chuyện của Walking with the Phoenix lấy bối cảnh thế giới loài người, thế giới thần tiên, thế giới tâm Lâm Canh Tân và thế giới hư ảo của thần Lâm Canh Tân.
Thế giới thần tiên và thế giới tâm lâm canh tanh nằm trong cùng một lãnh địa. Con người tu luyện và thăng lên thế giới thần tiên, còn những sinh vật trong thế giới tâm lâm canh tanh thì bị biến thành dã thú. Thế giới cổ tích và thế giới tâm lâm canh tanh đã xung đột trong nhiều năm. Để tránh sự hủy diệt của tất cả chúng sinh, hai thế giới đã kết hôn với nhau, với tư cách là vua tất thương của thế giới tâm lâm canh tân, là nạn nhân của việc này. Hôn nhân chính trị cốt truyện mở đầu kể về việc Thẩm Lệ trốn khỏi hôn nhân. Tôi là vua bi thương uy nghiêm của thế giới tâm lâm canh tân, với ngọn giáo bạc có thể chinh phục thế giới và thống trị mọi phương hướng. Tuy nhiên, cấp dưới của cô là Mo Phang cố tình làm cô bị thương nặng để giúp cô. Điều này cũng khiến mọi người cảm thấy phấn khích. Lúc này, Thẩm Lệ hóa thành Phượng Hoàng, rơi xuống phàm trần. Du hành cùng Phượng Hoàng không còn tập trung vào giọng điệu bạo dâm mà sử dụng giọng điệu hài nhẹ nhàng theo dòng chảy cuộc sống để mở ra một chương mới cho chủ đề thần thoại tình yêu, cổ trang với khung cảnh đồng quê yên tĩnh và cảm giác ấm áp, hàn gắn độc đáo của trang trải. Nó mang đến những giây phút thư giãn khi xem phim truyền hình cho khán giả hiện tại. Trong một khoảng sân nhỏ bên bờ sông, Sinh Sinh Sang Sần, người có bút danh là Sinh Nhiên, hàng ngày thỉnh thoảng đi thu thập và bán nhân sâm nhưng phải đi dựa vào tường vì bị tê chân. Sen Ly, vua của Bi Cang, người bị biến thành hình dạng ban đầu do bị thương, là một con chó cái và kiêu ngạo. Cô đã nhiều lần trốn thoát và gần như bị hầm hập. Nhưng sau khi nếm thử, cô chìm sâu vào sự cám dỗ của đồ ăn và không kìm được. Đặt chân lên đĩa và gật đầu biểu thị, xin mời thêm. Hình ảnh tôi, kiêu ngạo và không kiềm chế, kết hợp với hình ảnh đó. Hình ảnh gà lạ, lắc đầu khiến người xem không khỏi kinh ngạc. Tuy nhiên, số phận đã xoay chuyển, Thẩm Lệ không biết rằng phàm nhân mà cô yêu lúc này không ai khác chính là cổ thần Hành Chi, người đã sắp xếp cho cô kết hôn để thoát khỏi mối quan hệ hỗn loạn. Rơi vào thế giới loài người, Thẩm Ly dám yêu và ghét, đồng thời cùng Mortal Sinh Nhiên sáng tác một bài hát cảm động về tình yêu đích thực của con người. Theo hướng của tác phẩm gốc, sau khi Sinh Yun biến mất, Sen Ly đã chọn cách phớt lờ Sinh Chư khi gặp lại anh ta với ngoại hình tương tự nhưng hành vi hoàn toàn khác. Sinh Chư gánh trên vai trách nhiệm bảo vệ người dân. Vì vậy, anh chỉ có thể kiềm chế sự căm ghét của mình đối với Thẩm Lệ. Việc đôi tình nhân cuối cùng có kết hôn hay không ảnh hưởng đến trái tim người hâm mộ bộ phim. Bóng tối di chuyển không kính, để nối lại mối quan hệ thiêng liêng của họ. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tơ từng dựa vào sự hợp tác ngầm và diễn xuất tuyệt vời của họ trong The Legend of Chu Treo để trở thành những kỷ niệm kinh điển khó quên trong lòng vô số khán giả. Giờ đây, cả hai đã lại chung tay trong Walking with the Phoenix, bộ phim không chỉ chinh phục được người hâm mộ của bộ phim truyền hình vừa qua. Bộ phim còn được kỳ vọng rất cao và ngày càng thu hút nhiều người xem hơn bởi những nhân vật mạnh gấp đôi, tương phản và độc đáo. Được hiểu, lần này hai người sẽ vào vai vua Bi Cang của thế giới tâm lâm canh tanh, người có thể dùng vũ lực chống lại kẻ thù mạnh và có tấm lòng vì mọi người, còn người kia là vị thần cổ xưa duy nhất không thể lay chuyển. Vì sự an toàn của ba cõi, hai người gánh trên vai trách nhiệm nặng nề và dám gánh vác trách nhiệm. Tình yêu thần thoại giữa Thẩm Ly và Tinh Chi này không chỉ giới hạn ở tình yêu nam nữ nhỏ bé mà còn liên quan đến sự an nguy của tam giới và nhân gian. Khi con Phượng Hoàng nhỏ mồm to gặp thiếu niên lạnh lùng nham hiểm, khi Hoàng hậu làm công trả nợ gặp cổ thần giả vờ yếu đuối lừa đảo, cảm giác CP khiến người ta phải rùng mình. Người hâm mộ không khỏi thốt lên, hay quá, khác với hai người trong truyền thuyết Sở Kiều, mạnh mẽ, thờ ơ và thông cảm với nhau. Du hành cùng Phong, có lượng, mơ hồ, và Du Sen, vừa phải. Mặc dù Thẩm Lệ đã trở lại nguyên hình trong 2 tập đầu tiên nhưng khán giả vẫn có thể thưởng thức những màn cãi vã hàng ngày giữa hai người. Sau khi Thẩm Lệ bình phục, cảnh tượng hai người đứng cạnh nhau khiến khán giả há hốc mồm. Ở cuối, truyền thuyết về Chu Treo, Yuenzue được Yan Sun thiết kế để rơi xuống hồ băng. Vào cuối cuộc đời của Yuenzue,
Chu Treo cuối cùng đã xác nhận tình cảm của cô dành cho anh. Trận chung kết mở luôn khiến khán giả phải suy nghĩ, Chu Treo, hãy nhanh chóng câu cá cho Yuen Due. Trong tập thứ 3 của Du lịch cùng Phân, sau khi giải cứu người lính có Lâm Canh Tanh hồn gắn liền với vợ mình, Sinh Nghi Ân đột nhiên mất đi, đặt chân lên một cây cầu gỗ nhỏ và rơi xuống nước. Thẩm Lệ vốn không biết bơi, do dự một lát rồi nhảy xuống nước, bất chấp sự an toàn của mình, nắm lấy vài nắm tóc của anh rồi lên bờ. Cảnh này cũng thỏa mãn những cảm xúc bất an của khán giả về việc Yuen Due rơi xuống nước trong đoạn kết phần đầu tiên của The Legend of Chu Treo. Ngoài bộ đôi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, cô Bách của Bạn Có Biết Nên Xanh, Béo, Đỏ và Thon cũng xuất hiện trong tập đầu tiên. Cô hầu gái trung thành, Xiao Tao, trong Bạn Có Biết Nên Xanh, Béo, Đỏ và Mảnh Mai hóa thân thành cô gái ốc sên yêu anh, Chen Li. Nhiều khán giả hài hước khuyên nhủ trong tràng pháo tay, Xiao Tao, đặt nhanh xuống đi, đó chính là cô gái của anh, Xiao Tao. Em thật dũng cảm, dám ăn thịt đại phu nhân. Điều này càng tăng thêm niềm vui cho người xem phim. Điều đáng nói, đội ngũ sáng tạo của chương trình quy tụ một nhóm người đứng sau hậu trường từng cho ra mắt nhiều bộ phim truyền hình đình đám. Đạo diễn Deng Ke, người đã chỉ đạo bộ phim hài nhẹ nhàng phi thường The Son-in-law, đứng đầu. Tác giả gốc Jiu Lu Fei lần đầu tiên chịu trách nhiệm về toàn bộ công việc biên kịch và tham gia sâu vào việc tạo ra bộ truyện. Ngoài ra, ekip hậu trường còn có sự góp mặt của Mục Ninh, đạo diễn hành động của Chiang Ye, Meng Hua Lu và phiên bản hoạt hình của The Legend of Mortal, Chen Tăng Sun, đạo diễn tạo hình của The Legend of Mortal, truyền thuyết về Chân Huân và Tình yêu hoàng gia của Như Ý trong cung điện, và giám đốc nghệ thuật của Siêu Chun Giao, Chao Yêu, giám đốc hình ảnh của Only 30, Liu Bin. Đánh giá về màn trình diễn nóng bỏng của buổi ra mắt Walking with the Phoenix được kỳ vọng sẽ trở thành hit.